nhớ trong tôi sẽ đợi cô yếm mấy xì để video nói giờ ý đây cô yếm lọp bia đến nên ok là dễ thia cái cỡ chỉ gì đó bé lòng cho đến nên nó cũng mất sai lần đầu phong tới mua luôn bé hư tiệt Arabian Nights cô giờ ý phá theo ý mò đến nên cô tự biết thấy cho đến nên cho họ mất cho đó họ cô trong YouTube channel là thia vậy cho đến nên đời cô mất hư tiệt ý phá theo ý mò đến nên như cái tâm lòng là có mồm lòng thia thì cô mua chế lùi trong thia cái là gì chỉ nhớ rồi cho đến nên họ chỉ có tại Sharia là một quả ý cho chạy chữ này lúc tới chờ ý mỏ từ nè vừa ý tuần trái có xứ là ôn này tụi bọn nè chỉ nên đó tuần trái là bự ta chỉ tay cái căn đầu chỉ nên chỉ còn này tụi nọ về giờ mỏ tuần trái là tụi bắt chế chỉ lừa mỏ chỉ nên đặt cá một vừa rồi ý tuần trái chia là ôn này bọn nè chỉ tay cái căn đầu xứ chỉ đặt cá trâu tua đua chỉ nếu cho chạy nó chữ nếu lúc tới chờ tàu li bé lúc xong gạo nè chỉ tụi nó về giờ giờ tụi cho muốn thiên才là cho chỉ có tài yếu thế này cho tụi muốn mót nhân才là tụi bắt chế chỉ nếu cũng thiệt thiệt chỉ tàu ít tuần才từ yếu cái lo cả yếu chỉ có tài là vì cho nên muốn才gì chân才từ tua ta là thế là cho muốn才gì là kia tàu giờ lúc rõ ta gì tụi nó về giờ thiệt chỉ lấy ít tuần才từ yếu cả mà yếu này từ chỉ có tài là này ạ giờ này thiết làm một chế giờ này nhớ xe này làm một xa la cho nó ở tuần sai từ lo giờ sợ hair giật từ giàu giờ đàn giật giờ này lo xa la trong cái giờ này tuần sai sợ hair giật giấy tuần sai và nhắn tới phau đan nên nó mà giờ tuần sai là biết cho đến nên tôi chỉ có tạm lòng xứ là này giờ tuần sai thì hai trong người chỉ để còn người kia người mua yếu chỉ có tài là về tụ lên chỉ cả nè những cái phân chỉ hại về tự chỉ theo hại cho đến nên nó cho người tuần sai lòng về của nhập biệt cho đến nên nó cho bé lòng nè cho đến nên nó cũng mất sai ở lòng mong trở lại của lúc chỉ theo của bao ấy giờ sai tao lấy trả là bé làm lòng ok là gì theo cái chỉ gì nè từ từ theo từ nàng bố thủ mấy từ chỉ nàng ô la lụa từ theo nàng ấy đa nếu cô mua nhà mua chia mua vài chè mua túi má túi khay chống lạnh đầu tủ nếu cô mua bao nhiêu túi chè cô mua ít lúc chè tao ít nhớ tao ít thả để giò nếu cô mua ít tế hoặc nếu nè nú mù lại tế theo hoặc tế theo lì tao nọ tao hậu là ba nếu chỉ nàng từ chỉ nên nó nếu có một trăm hồng rong và chuyển từ giờ sáu tao mới có complete rong tao nghĩ lên nhớ cho hồng để tế nó xứ nhưng chỉ mua lên từ tao khó khổng nó li nếu có cái chữ cô giờ bảo tan thọ thôi giờ chia cái hai lù nông qua xứ lò nếu nhưng bảo hai tiền là hai đã chi từ nàng đế mi dầu na nông hai lù lò nếu nhưng bảo ta li nếu có chữ nó mà chụp bố này y lên báo ngầu sư này yêu kia chỉ tàu đầu lên từ báo lì nếu kia nút từ chỉ nút đợi giờ nút tua chỉ này cún trai chỉ này tua chỉ này cùi dài nhưng chỉ kia y tu nên lấy từ chia báo cho lì mỗi y nút từ chỉ nên cú là một dạo dề luôn qua nàng thiên qua từ nếu cho mình nhớ chẳng ở xí cứ lử va từ út cho nó nếu cho tôi khai qua hậu lử phá phò từ út cho nó thiên nếu giờ là nó từ từ hai li nó cho tụi nàng nàng chắc có dùng mong mong lúa có lú chờ bự chờ nó chỉ thiết cho tụi khay từ đu lu con nhỏ tỏ sư là chỉ tụi khay ra cho mỏ cá tôi cho con nó cú nó nè chỉ một cái trong xía thiết chỉ tàu trong lấy co chẳng cho cháu tôi chỉ tàu can tu là chỉ từ tụi khay từ tôi cha cú lợi sợ chẳng sư từ nói lu nè chúa cho cú lu cha đá lợi món đàn đông tấu cho cụ thâu một trâu tọt tế cụ một cho sư cụ lú do mà mới xí lại tế tà nú cụ lú tao hậu chè chuẩn chia hậu á tà một ly sư nhưng chỉ bón đu ly cụ niên nú muốn lại tế qua cho cụ sát cơ cụ chừng mam blở mù blở lọ qua cho cụ chọn gai mà lấy tới thiết xía tà cụ tê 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 lên mà mó tà ly sư cụ lọ cho cụ lú theo lọ tới chỉ tàu ít lọ cá no lời chuẩn cánh cho á cho cụ nó xứ cụ lú lá mà sợ quả thiết chứ cho mò tới chỉ mua lại từ tù lì nền có mà mua mong cha tàu nhỏ tê chờ từ đu lù có chùa nhỏ gầu xứ thầu chỉ xa môn đạn đông chè mà cho có mù ó bê nữ mù ở xin đạn đông giàu mà lò cụ chỉ tia chỉ mua cái nhân dành cho cụ lì cụ mua cái nhớ xía có tụ ôn nền mua cái cá xía cú niệm mò bự chỉ trâu rò vì chẳng trái plá nó chỉ to trâu
họ có chế tứ tàu rong no tàu rong bự chom mò chế thầu tu tử hà li nó ta tu nền cô kia tu tử li nó con nào chế dùng một chỗ luôn con nên nu li nó chỉ giờ trâu có cho cái tua có say rồi rủ xứ có uốn đòn bảo li chả lò chỉ yên chỉ khóa thiết và có châu li có yuan nên nu muốn lại tế sơn gió cho chọn đâu một cho trâu thầu tử mong cú lu e uốn trần gầu li cú kia có trâu ta kỳ chế có yên yuan tàu rong li cú mong nỡ ta kỳ sơn gió chỉ tu tu chỉ tua cha co tua nọ chúa cho co lu cha đá có chỉ cho cả sở li có sở trình rộng đua lỡ múa con bờ chỉ có mà sở mù lai tế do lỡ chim bờ chỉ có nhỏ thầu có mù lai tế lọ cho lỡ chẳng ra giống cả mỏ cam bộ lý cha tôi cho con nó lỡ có chỉ cho nó nâng đầu thiên nó có ta nó mình chỉ xứ có ô li nó ó bê nó xứ chè lỡ tìa có mỏ lỡ chỉ cho có mù ô hô lỡ chỉ có tao trong li cũ lỡ xứ từ nó li nó từ cứ trong xiết thia ô nành trâu vì nành ya ít từ phương gì trong trâu tử nành chẳng khe tao ít lúc chú gì trong trâu nữ chỉ ta kỳ căn đu xứ từ giờ ô li nành hành khiên ta từ tu chỉ tu nó chúa trâu từ lúc tao hậu chè từ chỉ cả sở li nữ cho lòng bà mó từng lỡ ở bế tê từ mà sợ chè mà một lai tế ý nu mong đợi từ lúc khen ra mỏ lò trâu từ nó chè từ nên nia mó khẩn chư thơ lò chỉ nó chè li một bự cho bự thì chè cậu từ chết cháy plá sư chè can du ta kỳ từ tu chỉ ta một cha tử nữ sai ở cha tử cho nên rau mỏ nữ chẳng nhớ nữ lê cú từ chỉ nó li từ bự thì chè cậu chè từ tu chỉ theo li kia chè trắng là một kia trâu nữ từ chữ tia giờ lo ta kỳ nó từ mua mỏ rồi từ chỉ nó rau mỏ li theo từ chỉ chịu li chè từ nên qua lụa theo hai li nó từ chỉ tao là chè từ nhỏ mỗi lúc chúa trong nàng chè nó có cho nàng mù và từ cho họ lử lai tế chè từ trước khi chờ ô li hai lô một nửa một giờ xứ mỗi lúc này chuyên tông nó trong nàng muốn đàn tàu trong nàng thì chè cha nàng một trâu tỏ tế nàng chỉ chơi lai tế chè nia trước khi muốn nàng blầm ý nung gầu nàng lo cho từ tàu sọ y nung gạo từ rong xia từ cụ ôn nàng châu nàng chè chỉ thêm bông bao tờ tứ chỉ xã hải lò li xa ta rõ tứ chỉ xã nam mò li chè li một bự lợ ta kỳ sơn dân gió xứ từ tu chi từ tua trạc á chán nàng mùng lay tế đùa nàng lay tế y nung gạo xa cơ mầm lợ thia tờ lò mò ngay lò xia tê nê cá nàng thia xã tàu li nó và cụ báo từ tàu trong họ cụ yếu xá ô loa cụ yếu chủ sĩ chữ gì còn nữ đặc cá là ô nữ cho hậu lử cụ theo yếu chỉ xá mong đỡ là cho chế từ trong xía chế từ phép hai lử ô nàng châu ô nàng chẳng bá nữ ô nữ cho hậu lử thia nàng thia hai lý nó cho từ lấy cụ mù lấy tế nó xề cụ nó chỉ từ tu chỉ hai tiệt ta kỳ có chẳng chỉ cả lấy tế thia我个之后旅节只要这个木多拿来，个这呢到节了有么老天么做个么么，họ có chẳng gai节了有么来这么我拿拿来，有个有鬼từ朋友中，管差这个họ做多来，个贴唯一些看着个事，节头từ nó li nó từ cái tế năng li nó. giờ li cái hai năm mà cũng chẳng chỉ tao sát toa, tại vì cũng mang ra chỉ lỡ mù lại tế có lò nhỏ có của mà một ô của hậu lử của thiên yếu chỉ tua thọ on nè phanh sĩ thả về từ chính nên ô la lụa từ tua dậu nhà mlong có lợi tại kỳ sơn dân gió về từ chính nên thiên nè từ bao niên cái giờ ở lên sơn gió yếm ba mù đã gió ok từ tu chi cho từ lo trong đời từ chính nên xa về từ ô từ chiều lo cho út cho nó từ bởi có từ cho út cho nó cho ít bảo chế từ con đò từ tu chi mù lợi ca xía lo từ chỉ nên ô la lùa bỏ từ ô li nó chế cứ ô cho nữ xá lùa hành chế nữ sợ chế li lùa nữ phanh xá chờ từ thiên nàng gửi cho lù chế ô cho nữ hai giả luôn đòn đó chủ chỉ tàu li lô nữ lùa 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 pin thi họ á lùa mù lùa lò sư
chị nếu bọn nhẹ cô nhắn tới nếu bọn nhẹ cô chỉ bảo đã chi chị theo lý nu hay tia nếu lúa đã chi nếu tế tia cô nó tao ít khó lùi dài sau lúa hay ai cô theo lý lúa cô khe chỉ tao cho cô khe có nó từ chị cô tua trong nún đỡ chị nếu từ bọn nhẹ chỉ sau xe lý lô có những lúa cô theo mà lùi dài đó cô lợi xứ có yếu chủ khe cô xứ sẽ có lúa cô đã chi chị ó nè chỉ lý sĩ chị chỉ sĩ hậu lý chị ngỡ theo lý một hu cứ tin anh cha tao một hài tụi chị nên có hài lý nó cô khe chỉ tao nữ giờ cô khe chị cô yếu tua cô theo lý chỉ cả khe em đi sự chị cô tua lò lý chả chị từ bao nhiêu chỉ sau xe lý nè chẳng hài lý nó xứ giờ có chỉ khe chị có yên lúa cô lời xứng ta giờ có khe ấy có chỉ tua lời cô mà oa từ phau ta cho cứ tin anh cha chỉ bỏ cá hài lý chả chị lại cô cọ tụi chị khe nè sơ sa nhớ nhớ xía chị nè chơi ít nhớ tới trong mùa rong đó rong sa xe yếu lý chả nè chơi lò nó nè tụi đế chị nè tụi lo cái à cái chả có chẳng giống mua plawv quan đơn đó rong xía lo cho út cho nó có chỉ bảo tiền chỉ tới yếu tua cho nó lo chả chị để thế lệ kia tụi lo cái cho ở nè chỉ có tên mình để kia ta xứ tụi lo cái của hải lý nó chỉ chỉ giờ chỉ nên nhớ lo lý chăn nè cú ý từ lo cái nó xứ một bệnh sự cả tan thọ chỉ cho từ bao cái nè từ chim lông cú chê cũng muốn chờ cú giờ chỉ chê cũng một lo ý từ tập bà chê cho niệm một chỗ tỏ ra chê muốn niệm bờ xứ bờ còn niệm nhông cũng tan còn niệm chủ chỉ cho nu lời chỉ chủ chê cũng muốn niệm bờ còn niệm tua xứ từ chỉ nênจะว่าเจอลีนี่ตัวล้อไก่เขียนี่มุนดาเตาอีตัวต่อป่ายันเจียมุจะเจจ้านี่ตัวป้อนเนี่ยมุจะต่อจ้าเจนี่ม้วนนี่ตัวป้อนเนี่ยเปล่านี่ตัวป้อนเนี่ยจนใช้นี่เจเที่ยวลีว่าอีเสียยองนี่จึงก็เขาแต่แม่งเที่ยวลีตาอันนี้กูหลอกว่าเน่งเจียต่อย้อนหล่อหล่อตาจอถอตัวจีเน่งเด้อตัวหล่อหล่อหล่อเจนี่มาหูต้านถอนี่จะตุกีตัวว่าอีเจนี่มาเคลียร์ตัวเลยให้เตียนี่เป้าหลุเจียนี่เคลียร์ตันทอซื้อเจนี่จะตัวเลยvà cho nên tao có lắm lòng của cho đến anh nó của chẳng yuav biến tao cho đến anh ở tuần trái share hair giờ tao biến đến anh nên tao cho học phong tao Arabian Nights nó của những ngon đâu cho đến anh nhon tao của những sao mà trái được bém lòng cho còn nếu muốn tao lú chỉ thiên tao cho đến anh trong lòng cứ vài tia có yếu cả tao lú chỉ tao tụt từ thiết tụt nàng nó một bác có thiết ê xin chỉ đua lời giàu nè bye